Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách viết đơn xin xác nhận tình trạng bất động sản. Vừa rồi có ông anh bên vợ đó mua bán đất, thì mình mới nhận cái phần thiết kế ở bên chủ đầu tư sau khi mua đất. Thì sẵn tiện cái mình đi với ông anh mình để làm cái thủ tục nhà đất luôn. Thì nhờ cái đi làm thủ tục mình mới biết là nó có cái đơn này ha. Thì cái đơn xin xác nhận tình trạng bất động sản mục đích là gì? Thì cái đơn này mục đích là để khi cái người mua đó họ mua cái bất động sản này nè, họ không biết là nó có tranh chấp hay không, họ có tranh chấp hay không, hoặc là cái miếng đất này nè đã đóng thuế hay chưa. Thì cái thủ tục này là nhằm mục đích là để đóng thuế đất hàng năm, ha. Thì thuế đất hàng năm như bạn biết, thuế đất hàng năm có tùy theo cái miếng đất, có mấy chục ngàn nè, trăm mấy chục ngàn, tùy theo loại. Thì đối với miếng đất này thì nó là khoảng 400 mét vuông thì nó rơi vào khoảng 100 mấy chục ngàn cho tới 200. Nhưng mà tùy theo từng năm thôi, tùy theo từng năm. Thì những năm đầu thì đóng ít, nhưng năm sau này thì cái thuế nó càng lên cao thì đóng nhiều hơn. Nhưng mà hiện nay là năm 2021 thì nó đóng khoảng trăm mấy. Đúng ra họ là phải đóng từng năm, họ đóng từng năm, nhưng mà họ không biết cái chủ đất ở đâu mà để kêu hết. Chỉ khi nào mà chủ đất mà có cái thủ tục gì liên quan về tới miếng đất đó thì bắt đầu họ mới kêu đóng cái thuế đất này. Thì cái phần thuế này thì do bên chủ miếng đất là chịu trách nhiệm với phần này ha. Thì cái thủ tục này là đi ra chỗ cái ủy ban nhân dân phường tại nơi mà mình có miếng đất đó, mình có miếng đất cần bán, mình đăng ký cái bằng cách là viết đơn này. Thì đầu tiên trước khi mà vô thì mình phải mua tờ đơn này, mua hai tờ. Thì mình thấy tìm nhiều trên mạng có rất nhiều cái mẫu đơn xin xác nhận tình trạng bất động sản, nhưng mà mẫu đơn mà mới nhất 2021 thì thường là nó có hai dòng này nè, các bạn chú ý nè, hai dòng là họ tên. Tại vì một miếng đất có khi là hai chủ sở hữu, giống như miếng đất này mình đang hướng dẫn các bạn thì nó có hai chủ sở hữu được, thường có hai dòng. Còn cái thủ tục mà người vợ mà thừa hưởng sau khi hôn nhân là nó thuộc về phần công chứng rồi, chứ không phải là người vợ trong đây. Trừ khi là bạn và vợ bạn mua đó thì mới điền hai tên đây. Còn này là anh mình với lại một người bạn của anh mình mua, thành ra hai người là đều đứng tên trong cái sổ này hết. Thì sau khi bạn mua xong cái tờ đơn bạn mới điền đơn. Thì cách điền đơn như sau ha. Thì đầu tiên thì cái mục là đơn xin xác nhận bạn đó thì mình đề là chuyển nhượng, vì mình bán cho người khác, mình đề là chuyển nhượng. Rồi kính gửi thì ở đây là do là cái miếng đất này nằm ở phường Tân An, thành ra mình để là Tân An, thủ Bình Dương ha. Thì mình không biết là mấy cái tỉnh khác hay ở thành phố hay ở Hà Nội nó có cái thủ tục này không. Thì ở đây là mình hướng dẫn là do là ông anh mình mua đất ở Bình Dương, thành ra là mình hướng dẫn ở Bình Dương này. Rồi đầu tiên là đề họ tên ha, họ tên của người thứ nhất nè là ông anh mình nè, tới năm sinh, tên năm sinh của ảnh, rồi chứng minh nhân dân số, cấp ngày bao nhiêu, công an tại công an thành phố Hồ Chí Minh nè, thì này là đơn giản rồi. Rồi thường trú tại đâu ghi vô địa điểm thường trú. Rồi cái người thứ hai cũng vậy, người thứ hai là cùng đứng tên trên miếng đất đó thì ghi tên đây là năm sinh, rồi số chứng minh nhân dân cấp ngày tại đâu. Rồi hiện tại chúng tôi đang lập hồ sơ để chuyển nhượng thì mình ghi là để chuyển nhượng, tại mình bán mà, chuyển nhượng bất động sản tọa lạc tại số thì cái số địa chỉ này không, đường của nó nè, rồi xã nè, thị xã nè, tại Bình Dương ha. Thì miếng đất có đặc điểm như sau: phần diện tích. Thì cái địa chỉ này là bạn phải biết là cái miếng đất của bạn nằm ở vị trí nào thì bạn ghi vô đây ha. Còn cái quan trọng diện tích đất nè, diện tích đất thì mình xem đâu, diện tích đất là mình xem trên sổ đỏ nè, 427,6 mét vuông nè, mình xem trên cái sổ đỏ ha, xem qua sổ đỏ đây, xem qua sổ đỏ đây ha, đây thấy không, diện tích đất nè, mình zoom lên ha,
427,6 mét vuông nè, thấy không? Đó, 427,6 mét vuông. Ở mình ghi đây nè ha. Rồi cái địa chỉ mà thông tin nè, thông tin địa chỉ miếng đất cũng có trên cái sổ này, thấy không? Rồi bây giờ tiếp tục ha. Tiếp tục thì cái phần loại đất nè, thấy không? Loại đất thì là đất ở nông thôn và trồng cây. Rồi đất ở nông thôn mình qua đây ha, mình xem ha. Mình qua bên cái sổ đỏ này mình xem nè, đây nè, nó loại đất nè, đây đất ở nông thôn và đất trồng cây. Tại vì ở đây thì cái miếng đất này nó có 100 mét vuông là đã đóng tiền chuyển đổi mục đích sử dụng đất, còn lại là 277,6 vuông là đất trồng cây lâu năm ha, đất trồng cây lâu năm. Đó, thành ra là mình phải ghi cái câu đó đó. Còn 50 mét vuông hành lang bảo vệ rạch, cái này là ở trong cái sơ đồ của sổ đỏ nó sẽ có ha. Rồi đó là 4 trường hợp này nè, đất ở nông thôn và trồng cây lâu năm này, thấy không? Mình chỉ ghi vậy thôi. Rồi thửa đất số, thửa đất nè, thửa đất số và tờ bản đồ số thì xem đâu, xem bên đây ha, xem bên đây, xem đây nè, đây thửa đất số nè, thấy không? 1486 nè, tờ bản đồ số 12 nè, là ghi vô. Rồi tiếp theo ha, tiếp theo thì ở thời hạn sử dụng còn lại nè, thấy không? Thì đề là lâu dài và cây lâu năm là tháng 10 2041, thì cái này có ở đâu cũng coi bên cái sổ đỏ luôn ha, thông tin bên sổ đỏ nó có nè. Rồi bấm qua lại sổ đỏ nè, đó đây nè, ở phần mục là thời hạn sử dụng này, thấy không? Thời hạn sử dụng nè, bấm lớn cho bạn coi nè, thời hạn sử dụng nè, on là đất ở nông thôn ha, đất ở nông thôn và kết hợp là lâu dài ha. Còn cây lâu năm ha, CLN là cây lâu năm mà, thời hạn nó là tháng 10 2041 ha, tháng 10 2041. Rồi tiếp theo ha, tiếp theo là cái phần là giấy chứng nhận quyền sử dụng số, thì số này có ở đâu cũng có bên sổ đỏ luôn ha, do ai cấp là Ủy ban nhân dân nè, cũng cấp là mình cũng có bên sổ đỏ luôn ha. Rồi bấm qua nè, đây vào sổ giấy chứng nhận nè, CH00059 nè, đó thấy không? Thì do Ủy ban nhân dân, không thì mình để Ủy ban nhân dân hết thôi, thì Ủy ban nhân dân là ở đây xã Tân An thuộc số 1 không, thấy cái mộc này đó mình ghi đề vô ha. Còn cái giấy số vào cấp sổ giấy chứng nhận giấy chứng nhận GCN nè, coi đây ha. Rồi tiếp theo là cấp ngày tháng mấy thì mình cũng coi bên sổ đỏ luôn coi bên sổ đỏ luôn. Cấp ngày tháng mấy thì đây cấp ngày là 14 tháng 1 năm 2010 coi ở chỗ cái dấu mộc đó. Rồi tiếp theo nữa là nhà ở, đất ở làm rõ, thì cái mục này đó là nếu mà trên đất của mình không có nhà thì mình không ghi gì hết mình không ghi gì hết, mình chỉ để trống vậy thôi chứ không ghi gì hết. Còn nếu có nhà thì mình khai báo trên đây diện tích là bao nhiêu, kết cấu nhà ở đây mình ghi đây ha, diện tích ở bao nhiêu còn lại ha. Nhưng mà ở đây mình chỉ có đất thôi, thành ra là mình không có ghi cái thông tin nhà ở đây đó. Rồi tiếp theo là sau khi ghi xong cái ra cái mặt sau của nó ha, mặt sau này nè, mặt sau thì để trống hết, không ghi gì hết Rồi sau đó chỗ người viết đơn ký tên ghi rõ tên thì 2 người ký, thứ nhất ông anh mình bên đây nè và bạn của anh mình bên đây nè, ký ghi rõ họ tên ký tên ghi rõ họ tên. Rồi sau khi ký thì gửi cái này cho chỗ bên bộ phận tiếp quản thì họ sẽ điền cái thông tin này cho mình, điền thông tin dưới đây nè, thấy không? Thì thí dụ nè, ông gì và ông gì nè, thấy không? Chứng minh số bao nhiêu hiện sử dụng phần đất nè là 476 nè, thửa đất số phường Tương An nè, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất số nè, CH00058 do Ủy ban nhân xã Thị Thủ 1 tỉnh Bình Dương cấp ngày 14 tháng 1 tại thời điểm xác nhận Ủy ban nhân phường Tương An chưa nhận được đơn tranh chấp, thấy không? Đó, người ta sợ tranh chấp người ta mới ghi câu này chưa nhận được tranh chấp về đất đai, đất còn trong thời hạn sử dụng, thấy không? Chứ chưa có hết hạn, không bị kê biên để đảm bảo thi hành án luôn đủ điều kiện thực hiện các giao dịch dân sự theo quy định tại điều luật 188 luật đất đai năm 2013. Đó có nghĩa là sau khi họ đóng mộc cho đây là có nghĩa mình cái miếng đất mình là hợp lợi và mình có thể đem cái giấy tờ này đây ra công chứng được Thì cái giấy tờ mà nộp theo cái cùng tờ đơn này thì bao gồm là có 2 cái sổ đỏ chính,
hai cái sổ đỏ chính, hai cái chứng minh nhân dân bản chính và cái hai chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân ha, hai sổ đỏ với lại hết rồi, chỉ có như đó thôi. Nhưng mà là bản photo ha, bản chính bạn đem theo chỉ là để họ so sánh thôi. Bản chính đem theo đó căn cước công dân với lại hộ khẩu nè, hộ khẩu với lại sổ đỏ, ba cái ha, căn cước công dân, hộ khẩu, sổ đỏ, ba cái đó thì là đem theo bản chính để họ so sánh. Còn mình photo ra mọi thứ là hai bộ, photo mỗi hai bộ ha. Thì một bộ là để đóng bên thuế Đức, còn bộ là để họ xác nhận tờ đơn này cho mình. Thì trước khi mà qua cái phần xác nhận này nè thì là mình phải nộp thuế Đức trước. Thì thuế Đức đây cái tờ thuế Đức này thấy không? Thuế Đức này là 948.000 nè, 948 nè. Thì đúng ra cái thuế Đức này là mấy năm trước nó ít hơn, nhưng mà họ tính kiểu này là An Giang của bên ông anh mình là họ tính theo cái giá cuối cùng của năm 2021, là giá cuối cùng rất cao, chứ mấy giá trước đó có mấy chục ngàn, bây giờ lên trăm mấy rồi. Cái Đức này cái đóng cho cái Đức này cũng để lâu rồi, cũng đã để khoảng 90 năm rồi, thành ra là cái số tiền đóng cũng gần cả triệu bạc ha. Đóng từ năm đó là cái tờ đơn. Thì có tờ đơn này, có tờ đơn này và xong thì mới là nộp vô cái tờ đơn này, cùng cái đó là vô cái nơi tiếp nhận cái phần này. Thì ở đây là bộ phận ở Ủy ban Tư An là bộ phận một cửa, thì nộp xong á bạn chờ họ ở phần một cửa là ở phía trước ở phía trước Ủy ban thì có họ xác nhận xong á thì mình chờ khoảng chừng 15 phút tại vì hôm đó mình đi cũng vắng, thì 15 phút là mình nhận được cái mình với ông anh là nhận được cái phản hồi của họ rồi, là được cái tờ này. Thì mình phải giữ tờ này ra để sau này là đi ra công chứng hoặc là ngày hôm đó mình đi công chứng đem tờ này thì bên công chứng là họ mới chấp nhận cái đơn chuyển nhượng của mình cho người khác. Đó thì nói chung là thủ tục cũng đơn giản vậy thôi. Về cái chứng minh với lại cái hộ khẩu chứng minh hộ khẩu với lại cái sổ đỏ photo thì mỗi thứ hai bộ, thì mình không có công chứng, không có công chứng. Nhiều không biết mấy chỗ khác sao, chứ hiện hôm trước mình đi với anh mình đó là hoàn toàn không công chứng, chỉ đưa cái photo ra là đủ rồi. Còn cái tờ đơn này đó thì có thể đến ngay cái ủy ban phường của Tân An mua luôn, họ bán tờ đơn này luôn cho mình luôn. Nhớ là cái nào cũng hai bộ ha, cái nào cũng hai bộ, tại vì mình nộp tới hai bộ phận được. Rồi vậy chúc các bạn thành công ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Có thắc mắc gì thì cứ comment bên dưới ha, mình sẽ giải thích cho các bạn.